Bóng đá Việt Nam đang khiến khán giả ngưỡng mộ, tự hào. Tiếp nối thành công của lứa U23 hay Olympic ở các sân chơi trẻ, tuyển Việt Nam vừa tiếp tục gây tiếng vang khi có màn trình diễn tuyệt vời trước Nhật Bản ở tứ kết ASEAN Cup. Dù để thua 0-1 và phải dừng bước, song 90 phút quả cảm của các học trò huấn luyện viên Park Hang-seo cũng gợi mở tương lai tươi sáng cho bóng đá nước nhà. Theo chuyên gia Steve Davis, cựu huấn luyện viên tuyển nữ Việt Nam, đồng thời là chiến lược gia với vốn kiến thức sâu rộng về bóng đá Đông Nam Á, những bước tiến vừa qua của tuyển Việt Nam đã vượt xa kỳ vọng và dự đoán của tất cả. Tuyển Việt Nam chơi vượt kỳ vọng của tất cả. Trước giải đấu, ai sẽ nghĩ rằng các cầu thủ sẽ lọt vào tứ kết, chỉ chịu thua Nhật Bản với bàn thua từ chấm phạt đền được xác định bởi công nghệ VAR chứ. Họ đã chơi tốt trong cả 5 trận, với đội hình được tổ chức hợp lý và tinh thần thi đấu tuyệt vời. Tuyển Việt Nam đã cống hiến 100% khả năng trong mọi trận đấu, chuyên gia Steve Davis nhận định. Tôi nghĩ những cầu thủ như Quang Hải, số 19, Văn Đức, số 20, Công Phượng, số 10, hay Duy Mạnh, số 2, đều ở đẳng cấp cao nhất. Họ nên sang nước ngoài thi đấu nếu có thể. Cũng theo chuyên gia Steve Davis, các đội bóng V-League cần tăng cường hợp tác với các đội bóng từ những nền bóng đá phát triển, qua đó tạo điều kiện cho cầu thủ được học hỏi ở nước ngoài. Nếu VFF hay cổ động viên muốn tuyển Việt Nam tiếp tục tiến bộ, hãy để các cầu thủ chơi ở những nền bóng đá phát triển hơn. Theo như tôi biết, Quang Hải đã được đội bóng nước ngoài tiếp cận, song câu lạc bộ Hà Nội chưa tạo điều kiện cho cậu ấy được đi. Có thể khúc mắc nằm ở chi phí chuyển nhượng. Các đội bóng có thể đòi hỏi quyền lợi, nhưng hãy tạo điều kiện cho cầu thủ. Phương án tốt nhất cần được tính đến là một thỏa thuận cho mượn cầu thủ. Khi những ngôi sao này ra nước ngoài tập luyện, chơi bóng, họ sẽ tiến bộ. Trở lại với thành công của tuyển Việt Nam, chuyên gia Steve Davis cho rằng huấn luyện viên Park Hang-seo cùng các cầu thủ đã hoàn thành nhiệm vụ tạo ra điểm tựa, song để tiến xa hơn, bóng đá Việt Nam cần nhiều hơn thế. Bóng đá Việt Nam đã tiến bộ rất nhiều. Huấn luyện viên Park Hang-seo thay đổi toàn diện đội bóng khi biến tuyển Việt Nam thành đội bóng tổ chức tốt, phòng ngự giỏi và phản công cũng rất cự. Tinh thần thi đấu của toàn đội cũng ở mức cao nhất trong mọi trận đấu. Bước đầu tiên là trở thành đội bóng số 1 Đông Nam Á, Việt Nam đã hoàn thành. Bước thứ hai, toàn đội cần lọt vào nhóm các đội mạnh thứ hai ở châu Á, sau nhóm các đội mạnh nhất gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia và Iran. Tuyển Việt Nam cần lọt vào vòng loại World Cup, khu vực châu Á, nhưng phải là vòng loại cuối cùng. Để làm được điều đó, các cầu thủ giỏi cần được xuất ngoại, đồng thời V-League phải cải thiện chất lượng. Những trận đấu không có tính thực chiến hay có mùi cần bị loại bỏ, cơ sở vật chất cần được nâng tầm để thuận lợi cho cổ động viên, điển hình như nhà vệ sinh ở các sân bóng. Các câu lạc bộ cũng cần đến gần gũi hơn với các gia đình, tạo điều kiện cho trẻ em, phụ nữ đến sân nhiều hơn, có thể là bán vé giá rẻ hoặc miễn phí tiền vé cho những đối tượng này. Bên cạnh đó, các câu lạc bộ cần đảm bảo mặt sân chất lượng. Mặt sân có tốt, chúng ta mới được thưởng thức thứ bóng đá ở đẳng cấp cao nhất. Mỗi đội bóng cũng cần có vật phẩm lưu niệm, có trang web riêng, phát triển trên nền tảng mạng xã hội như Facebook, Twitter. Điều này sẽ giúp các cổ động viên cảm thấy mình như một phần của đội bóng, chuyên gia Steve Davis phân tích. Cuối cùng, các đội bóng V-League cần có cầu thủ ngoại chất lượng hơn. Thà sở hữu 2 cầu thủ ngoại chất lượng còn hơn là có 5 cầu thủ, thường bậc trung. Các cầu thủ ngoại phải tốt hơn cầu thủ nội và luôn chuyên nghiệp cả trong lẫn ngoài sân cỏ, chứ không chỉ là những cầu thủ nhanh, khỏe và chỉ biết cắm đầu chạy. Những cầu thủ hay nhất từ châu Âu hay Nam Mỹ sẽ đáp ứng yêu cầu này. Cầu thủ ngoại giỏi không chỉ thu hút cổ động viên, mà họ còn là tấm gương cho cầu thủ nội học tập.
Kiartisak Sena ở Hoàng Anh Gia Lai là một ví dụ. Anh ấy vô cùng chuyên nghiệp, sở tích đã bị kết luận. Bình luận viên Quang Huy. 90 phút trước Nhật Bản mở ra trường mới cho bóng đá Việt Nam.